Xin chào tất cả mọi người và chào mừng đã quay trở lại với Bananoi. Episode hôm nay sẽ khác với tất cả những cái tập trước một chút. Vì như các bạn đã biết, vào tháng 11 năm 2021, Putin đã cử hàng trăm nghìn binh lính của mình đến biên giới Ukraine. Hồi đó ông đã khẳng định rằng quân đội của ông ở đó chỉ để diễn tập quân sự thường lệ. Thông tin tình báo của Mỹ và Anh đã dự đoán là Nga đang chuẩn bị một cuộc xâm lược, nhưng cả thế giới, bao gồm cả Ukraine, không tin họ và nghĩ họ đang làm quá chuyện lên. Và cuối cùng thì điều mà Nga hứa hẹn sẽ không bao giờ xảy ra, cuối cùng cũng đã xảy ra. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Жители Юго-Запада это просто соседи. Vài ngày trước cuộc xâm lược, Putin có phát biểu trước quốc gia của mình và ông dành 1 tiếng để biện minh cho những hành động sắp tới của mình. Ông nói rằng Ukraine hiện đại hoàn toàn được tạo ra bởi Nga và bây giờ đất nước bất hợp pháp này, vốn chỉ là một phần mở rộng của Nga, đã bị chiếm đoạt bởi Mỹ và châu Âu. Ông nói rằng phương Tây đã đưa quân sự neo-Nazi theo chủ nghĩa quốc xã, phát xít để điều hành đất nước Ukraine và họ đang bắt người dân làm con tin. Theo Putin, thì phương Tây đã làm điều này để bắt buộc Ukraine tham gia vào liên minh quân sự mang tên là NATO và liên minh này sẽ được sử dụng để đánh bại Nga. Và đó là lý do tại sao Nga cần giải cứu người Ukraine và bảo vệ mình khỏi phương Tây. Đó là câu chuyện đầy dối trá của Putin. Trong khi sự thật là Ukraine là một quốc gia độc lập với 44 triệu dân. Kiev, thủ đô của Ukraine, là một thành phố thịnh vượng từ rất lâu trước khi Moscow thậm chí có tên trên bản đồ. Đúng là thực sự có một nhóm cực hữu tân phát xít ở Ukraine. Họ có một đảng chính trị và một lực lượng dân quân. Họ đã gia nhập quân đội Ukraine trong 8 năm qua chỉ để chống lại Nga đánh cắp thêm lãnh thổ ở phía đông của đất nước. Các bạn còn nhớ Crimea vào năm 2014 không? Đúng vậy. Những chiến binh tân phát xít này xuất hiện như một sự chống lại của sự việc đó. Và Putin đã nói đúng duy nhất một điều, là những người này không phải là những người tử tế. Họ là những người theo chủ nghĩa phát xít, những người theo chủ nghĩa tối cao da trắng, những người huấn luyện trẻ em về hệ tư tưởng và chiến thuật chiến đấu của chúng. Nhưng họ chắc chắn không kiểm soát Ukraine như Putin nói, vì đó chỉ là một nhóm quân đội rất là nhỏ. Và mọi người biết điều gì cũng thiếu logic trong những lời nói dối của Putin không? Chính Tổng thống Ukraine, ông Zelensky là người Do Thái và có gia đình đã chết trong trận tàn sát người Do Thái. Thế nên là đất nước Ukraine có thể được điều hành bởi một tên quốc xã kiểu gì đấy không biết. А дальше по-русски. Сегодня я инициировал телефонный разговор с президентом Российской Федерации. Результат – тишина. Ngay sau cuộc xâm lược, Tổng thống Zelensky đã xuất hiện trên TV để đưa ra một bài phát biểu rất là động lòng, giao tiếp trực tiếp với người Nga bằng tiếng Nga. Вам говорят, что это пламя принесет освобождение народу Украины. Но украинский народ свободен. Он помнит о своем прошлом и сам строит свое будущее. Строит, а не разрушает. Как рассказывают вам каждый день по телевизору. Украина в ваших новостях и Украина в реальной жизни – это две совершенно разные страны. И главное, их отличие в том, что наше настоящее. Ukraine là một quốc gia càng ngày càng ít người ủng hộ Nga hơn. Họ không muốn liên quan gì đến ông Putin nữa. Và tất cả những sự thật này được giải thích một cách thuận tiện bởi âm mưu lớn hơn của Putin là người Ukraine đang bị tẩy não bởi phía Tây. Trong khi sự thật là không hiểu ai đang tẩy não ai. Cái được gọi là một cuộc chiến tranh và cuộc xâm lược trên toàn thế giới lại được gọi là một nỗ lực giải cứu ở đất nước Nga. Truyền thông của Nga bị kiểm soát và kiểm duyệt, thậm chí không có hãng tin nào có thể đề cập đến từ chiến tranh. Những người vô tội đang bị bắt giam vì phản đối cái chiến tranh này. Các bậc cha mẹ ở Nga không tin chính đứa con của họ sống ở Ukraine
khi họ kể với bố mẹ là Ukraine đang bị đánh bom và chúng đang gặp nguy hiểm nghiêm trọng. Đó chính là sức mạnh của sự tẩy não ở đất nước Nga. Nói chung là không ai biết chắc chắn cuộc xâm lược này sẽ kết thúc như thế nào, nhưng phản ứng của người Ukraine, cả quân đội và dân thường đều vô cùng dũng cảm. Đất nước Mỹ đã đề nghị Zelensky sơ tán khỏi đất nước vì sự an toàn, và được anh ta đáp lại bằng câu nói hiện giờ rất là nổi tiếng là cuộc chiến đang ở đây, tôi cần đạn dược chứ không phải một chuyến đi nhờ. Mặc dù bị lấn lướt về mặt quân sự, nhưng người Ukraine đang chống trả, cho thấy là kết quả của một cuộc chiến có thể được quyết định bởi lòng dũng cảm và sự đoàn kết của người dân. I used to teach maths and physics, but 2 days ago the Russian army took control of my town, so I signed up to fight. Рашистська наволочка сюди приїжджає. Let those Russian shits come here, she says. We are ready to greet them. We are ready to fight. And fight like hell. Будут наступать войска, если у нас попытаются отнять нашу страну, нашу свободу, наши жизни, жизни наших детей. Мы будем защищаться. Не наступать, защищаться. Наступая, вы будете видеть наши лица, не наши спины, наши лица. Mình hy vọng là với quyết tâm này, cũng như các biện pháp trừng phạt kinh tế khắc nghiệt và cả thế giới cắt đứt với Nga, cuối cùng Putin sẽ lùi bước. Cho đến lúc đó thì chúng ta hãy làm những gì có thể để hỗ trợ Ukraine. Hàng triệu người tị nạn tiếp tục chạy trốn khỏi đất nước của mình đến Ba Lan và các quốc gia bên cạnh. Và những dân thường, người Ukraine buộc phải bảo vệ cuộc sống và nhà cửa của họ ở quê hương. Ở Ba Lan, mình có người bạn Việt kiều tên là chị Ola Định, và cùng với cộng đồng người Việt Nam tại Ba Lan, chị đang quyên góp những vật dụng thiết yếu để được chuyển đến một điểm thu gom của chính phủ ở Łódź, Ba Lan. Tất cả những mặt hàng này sẽ được chuyển trực tiếp đến những người có nhu cầu ở biên giới và những người còn ở Ukraine. Chị ấy cũng thiết lập một GoFundMe cho những người mà không thể mang đồ đạc đến và thay vào đó có thể quyên góp bằng tiền mặt. Nếu bạn đang ở Warsaw, đây là những địa chỉ bạn có thể mang đồ để quyên góp. Mình sẽ sao chép các địa chỉ này trong phần mô tả của video cùng với thông tin nơi các bạn có thể gửi tiền. Ngoài ra thì đang có tình trạng thiếu thiết bị quân sự và y tế ở thành phố Rivne ở Ukraine. Và một người đàn ông tên là Lyubov Gorobyuk đang hợp tác chặt chẽ với bệnh viện quân sự địa phương và đơn vị phòng thủ lãnh thổ để cung cấp hỗ trợ khẩn cấp. Mình sẽ bao gồm link đến câu chuyện đầy đủ, được dịch bằng tiếng Anh ở bên dưới, cũng như cái link quyên góp mà bạn có thể dịch sang tiếng Anh ở đây. Trong những cái thời điểm khủng hoảng như này, mình mong là mọi người sẽ lấy ví dụ từ sự đoàn kết của Ukraine và luôn luôn nhớ hỗ trợ lẫn nhau, bởi vì trở thành người tị nạn là điều có thể xảy ra với bất kỳ ai, bất kể chúng ta trông như thế nào hoặc chúng ta đến từ nước nào. Cảm ơn mọi người đã xem video này và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.